Thật không ngờ một phế vật như ngươi cũng đi được đến bước này. Mau quỳ xuống dập đầu nhận lỗi đi. Biết đâu lão phu còn nể tình tha cho ngươi một mạng. Muôn vàn kẻ địch đang ở trước mắt, chỉ cần một kiếm là đủ để phá tan. Lão già định chạy đi đâu đó? Mạng của hắn là của ta. Muốn xử lý hắn thì phải bước qua cửa ải của ta đã. Năm thứ 104 đan tôn giả bị Lý Nhị bón hành thảm hại. Ngươi định thừa thắng xông lên để xử lý tận gốc hắn, nhưng lại bị 10 lão quái Nguyên Anh của đan cốc chặn lại. Một trận đại chiến lại nổ ra lần nữa. Năm thứ 105, Tiêu Hàn và Lý Hạo đại chiến 2 năm vẫn chưa phân thắng bại. Cuối cùng đành phải dừng tay. Còn ngươi dù mang trọng thương vẫn quyết chiến không lùi. Dưới lời đánh bắt cần đời của ngươi, tu sĩ đan cốc cũng đã có 3 người bay màu. Ngay lúc này, hóa thần của đan cốc đã ra tay, áp lực khủng khiếp tức khắc bao trùm lấy ngươi. Muốn xử lý ta thì phải xem ngươi có bản lĩnh đó không. Ngươi vận khởi tam đạo kiếm khí, đồng thời kích phát 3 luồng kiếm quang rực rỡ, xuyên thấu cả hư không, tức khắc xử lý luôn tên hóa thần của đan cốc. Tuy nhiên, đòn phản công trước khi ra đi của hắn cũng hủy hoại kiếm anh của ngươi, khiến đan điền bị vỡ nát, toàn bộ tu sáu tan biến hết, trở thành một phế nhân. Các tu sĩ Nguyên Anh còn lại của đan cốc không dám ra tay tiếp. Có lẽ là em ngại người vẫn còn chiêu bài giấu kín nào đó, cũng có thể là cảm thấy ngươi không còn là mối lo ngại nữa. Tiêu Hàn nhìn sâu vào mắt ngươi một cái rồi rời đi. Từ nay về sau chúng ta không còn ân oán gì nữa. Ở tuổi 100 người mất đi kiếm anh nên thọ nguyên cạn kiệt, chỉ trong chớp mắt tóc đã bạc trắng. Nhưng nhờ vào nền tảng luyện thể cực mạnh của bản thân, ngươi vẫn chưa ra đi ngay lập tức. Năm thứ 180, ngươi đi khắp các danh lam thắng cảnh của tu chân giới, chứng kiến vô số phong tục tập quán khác nhau, cũng buông bỏ được những ân oán tình thù năm xưa. Năm thứ 200 người dự định tìm người kế thừa để truyền lại những gì mình đã học được. Năm thứ 230 sau mấy chục năm tìm kiếm, ngươi đã tìm được một người. Đó là cô bé ăn xin 8 tuổi tên Yên Yên. Tuy cô bé không có linh căn, nhưng lại có thiên sinh kiếm thể. Sự kết hợp cực đoan này khiến ngươi vô cùng kinh ngạc. Năm thứ 231, ngươi đưa cô bé theo bên mình để tận tình dạy bảo, nhưng lại phát hiện dù Yên Yên có thiên sinh kiếm thể, lại mãi không thể dẫn khí vào cơ thể được, luôn không thể bước chân vào con đường tu hành. Năm thứ 238, Yên Yên vẫn mang dáng vẻ của một cô bé 8 tuổi, không thể lớn thêm chút nào. Việc tu hành cũng không có tiến triển gì. Năm thứ 280, người đưa Yên Yên đi khắp các danh sơn đại xuyên, tìm gặp các cao nhân ẩn sĩ, nhưng vẫn không tìm được cách giúp Yên Yên tu hành. Ngươi không còn chấp niệm bắt cô bé trở thành kiếm tù nữa, mà chuyển sang dạy cô bé đọc sách viết chữ, học cầm kỳ thi họa, tận hưởng cuộc sống của một người bình thường. Năm thứ 330, ngươi sáng lập ra một môn phái tên là Trường Sinh Cốc. Ngươi bắt đầu thu nhận môn đồ rộng rãi, truyền thụ lại những gì mình đã học. Năm thứ 450, Trường Sinh Cốc dần dần lớn mạnh, môn hạ đệ tử đông đảo, nhân tài xuất hiện lớp lớp. Năm thứ 620, Trường Sinh Cốc xuất hiện vị Nguyên Anh đầu tiên. Ngươi cảm thấy an lòng, quyết định buông bỏ tất cả, cùng Yên Yên đi du ngoạn thiên hạ. Năm thứ 650, ngươi và Yên Yên chèo thuyền trên Đông Hải. Ngươi nhìn thấy một bóng hình quen thuộc, đứng giữa biển lửa ngút trời, tựa như thiên thần giáng thế. Người này chính là Tiêu Hàn. Sấm chớp đùng đoàng, gió mây đổi sắc, sức mạnh sấm sét hóa thành búa tạ ngàn cân, oanh tạc dữ dội lên người Tiêu Hàn. Vài tháng sau, lò luyện đan rơi xuống một mình. Năm thứ 651, người đã đến nơi xảy ra sự việc. Dưới đáy biển ngươi tìm thấy cái lò luyện đan đó. Ngay khi ngươi đang cảm nhận khí thế lôi đỉnh trên lò luyện đan, đan tôn giả đột nhiên xuất hiện. Đồ nhi mau đặt lò luyện đan xuống, giao phi thăng đan ra đây, ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Viên đan dược này ta đã lấy được rồi, thì nó là đồ của ta. Tại sao phải đưa cho ông? Ngươi chỉ là một phế nhân đang hấp hối mà thôi. Mau chóng giao đan dược ra đây, nếu không sẽ khiến người hồn bay phách lạc. Lão già hôm nay nếu ông muốn ra tay thì cứ việc nhào vô. Nghịch đồ, ngươi tiêu đời rồi. Sau khi nuốt phi thăng đan, ngươi lập tức bị ánh sét bao phủ, một lực hút cực mạnh kéo ngươi lên trên. Cơ thể ngươi dần dần bay cao, cuối cùng bị lôi đình nuốt chửng. Năm thứ 652, một luồng kim quang xuất hiện. Trong cơn mê muội, ngươi nhận thấy cảnh giới của mình không đủ để chống đỡ việc phi thăng. Ngươi bị năng lượng cực mạnh xé nát và đã đăng xuất. Lần mô phỏng này kết thúc, bạn có thể chọn 2 trong số các phần thưởng sau. Phi thăng đan này thật là khủng khiếp. Trong mô phỏng đan điền đã bị phế, chỉ còn luyện thể Nguyên Anh mà vẫn có thể phi thăng. Nhưng thực lực vẫn là quan trọng nhất. Hệ thống ta chọn kiếm anh xuất kích, tu 6 và tam đạo hóa thần kiếm khí.
Vừa dứt lời, một luồng năng lượng mạnh mẽ sinh ra từ hư không. Linh khí vốn đang ôn hòa, đột nhiên trở nên bá đạo và sắc bén. Chỉ trong 5 ngày ngắn ngủi ta đã đạt Nguyên Anh. Ta quả nhiên là thiên tài mà. Sư phụ đến lúc tính sổ rồi. Sư phụ người làm sao vậy? Cái lò luyện đan đầu tiên của ta bị người khác luyện hóa rồi. Đến cả lò luyện đan của sư phụ mà cũng luyện hóa được sao? Đối phương là ai vậy? Trước tiên hãy đến Linh Xà Cốc lấy đóa linh hỏa kia đã. Không thể để tên nhóc đó hưởng lợi được. Nhóc con đi theo ta nào. Vận may bùng nổ rồi. Không ngờ trong hang động lại nhận được linh hỏa, vui quá đi. Muốn đối đầu với Tiêu Hàn, bọn họ nhất định phải xây dựng thế lực của riêng mình. Trước tiên thuê một động phủ ở đây đã, rồi tìm Hạ Hiểu Thiên và những người khác trong mô phỏng. Hệ thống bắt đầu mô phỏng tin. Ký chủ đang ở Nguyên Anh kỳ, mô phỏng một lần tốn 3.000 linh thạch hạ phẩm. Đổi 5 lần cơ hội mô phỏng. Bắt đầu mô phỏng. Bắt đầu mô phỏng. Thằng thứ nhất, người thuê động phủ ở Bạch Vân Phường thị. Bắt đầu bế quan, linh khí nồng đậm bao quanh lấy người. Thằng thứ hai, mỗi khi người tu luyện đều gây ra dao động linh khí xung quanh, hút hết linh khí ở vùng lân cận về đây. Thằng thứ ba, dị tượng xuất hiện, lấy động phủ của ngươi làm trung tâm, hình thành một vòng xoáy linh khí khổng lồ. Dị tượng này đã thu hút sự chú ý của các tu sĩ. Họ bắt đầu đồn đoán, không biết đại năng nào đang bế quan tu luyện ở đây. Thằng thứ 4, Phạm Sáu Phêu linh khí tiếp tục mở rộng, gần như bao trùm một nửa Bạch Vân Phường thị. Thằng thứ 6, trên không trung động phủ xuất hiện một thanh cự kiếm, hư ảnh tỏa ra kiếm ý linh lực sắc lẹm. Thằng thứ 12, rất nhiều tu sĩ sau khi quan sát dị tượng cự kiếm trên động phủ của ngươi đã có chút đốn ngộ, họ lại càng thêm sùng bái ngươi. Năm thứ nhất, tháng thứ 5, tu sĩ ma đạo bắt đầu tấn công các phường thị tu tiên lớn, cũng như các tông môn tu tiên vừa và nhỏ. Nhưng chúng em sợ Bạch Vân Phường thị có cao nhân tọa trấn, nên ma đạo không hề đụng đến Bạch Vân Phường thị. Trong phút chốc, vô số tán tu và tông môn nhỏ đổ xô về đây. Năm thứ 2, người vẫn chưa xuất quan, nhưng trong mắt các tu sĩ Bạch Vân Phường thị, ngươi chẳng khác nào của trụ chống trời. Năm thứ 3, Bạch Vân Phường thị lập ra một thế lực tên là Kiếm Tiên Minh, và ngươi được tôn làm minh chủ của Kiếm Tiên Minh. Năm thứ 4, 2 lão ma Nguyên Anh đến tấn công Bạch Vân Phường thị. Lão ma họ Dương nhìn thấy hư ảnh cự kiếm của ngươi, lúc đầu cũng có chút kiêng dè, nhưng bọn chúng chờ hồi lâu, vẫn không thấy ngươi có động tĩnh gì. Giả thần giả quỷ cái gì chứ, kiếm tu gì chứ, ta thấy chẳng qua là một con rùa rụt cổ mà thôi. Nói xong, một chiếc diều đen khổng lồ chém thẳng về phía động phủ của ngươi. Khử to gan lớn mật thật đấy, dám làm phiền ta tu luyện sao? Các tu sĩ Bạch Vân Phường thị vốn đã tuyệt vọng, lúc này lại vang lên tiếng reo hò dậy sóng. Ban đầu người vốn không hứng thú với cái gọi là Kiếm Tiên Minh, nhưng khi nghe bọn họ nói ngươi đã là minh chủ của bọn họ, sở hữu hàng vạn thủ hạ dưới trướng, ngươi đã siêu lòng rồi. Có lẽ đây chính là ý trời. Từ hôm nay trở đi, ta chính là minh chủ Kiếm Tiên Minh Lý Nhị. Năm thứ 5, việc đầu tiên ngươi làm khi tiếp quản Kiếm Tiên Minh chính là xóa sổ Tứ Hải Tiên Minh. Sau khi dọn dẹp nội gián, ngươi đã tìm thấy Hạ Hiểu Thiên đang vật lộn ở tầng đáy. Năm thứ 6, ngươi nhận ra rằng chỉ dựa vào sức mạnh của Bạch Vân Phường thị thì khó lòng đối phó Quỷ Linh Tông. Vì vậy ngươi lên đường đến Tử Vân Tông để tìm đồng minh. Tông chủ Tử Vân Tông đã nghe danh kiếm tu của ngươi, nên đón tiếp vô cùng nồng hậu. Ngươi trình bày chi tiết về mối đe dọa từ Quỷ Linh Tông với tông chủ Tử Vân Tông, cố gắng thuyết phục Tử Vân Tông liên thủ chống lại ma tu. Quỷ Linh Tông nhỏ bé không đáng lo ngại, cứ để cho đệ tử tông ta làm đối tượng rèn luyện đi. Ngươi thở dài trong lòng, hiểu rằng không thể thuyết phục được Tử Vân Tông. Ngay khi ngươi định rời đi, đạo hữu xin hãy dừng bước. Không biết đạo hữu thuộc môn phái nào? Đã từng nghe danh Vạn Kiếm Thượng Nhân chưa? Văn bối tình cờ tìm được trong một bí cảnh, may mắn có được truyền thừa của Vạn Kiếm Thượng Nhân. Lúc ta còn nhỏ, từng được Vạn Kiếm Thượng Nhân truyền thụ bộ Vạn Kiếm Quy Tông, từ đó trở thành một kiếm tu, cùng tu luyện pháp môn của Vạn Kiếm Thượng Nhân. Hai chúng ta tự nhiên có thể coi là sư huynh đệ rồi. Tóm tắt tập trước, ngươi ở Bạch Vân Phường thị xử lý 2 tên ma tù Nguyên Anh, Kiếm Tiên Minh tôn ngươi làm minh chủ. Sư huynh mấy ngày trước đây ở phường thị dưới núi có thấy một tên luyện đan sư lén lén lút lút. Tên này sợ là có ý đồ với Tử Vân thần hỏa của chúng ta. Đệ nhất định phải cẩn thận đề phòng đấy. Mấy tên chuột nhắt mà cũng dám dòm mó bảo vật của tông ta sao? Năm thứ 7, Thiên Kiếm Thần Quân đích thân ra tay. Trong cảnh đường cùng, Đan Tôn giả đốt cháy Nguyên Thần đưa Tiêu Hàn tháo chạy thảm hại. Năm thứ 8, Tử Vân Tông liên minh với Kiếm Tiên Minh, bắt đầu phản công toàn diện vào Quỷ Linh Tông. Năm thứ 9, ngày càng nhiều tu sĩ gia nhập, cùng nhau chống lại sự xâm lăng của Quỷ Linh Tông. Năm thứ 12, Tiêu Hàn cáo buộc người hãm hại sư phụ đoạt bảo vật. Tên này tâm địa độc ác, là một kẻ ngụy quân tử không từ thủ đoạn.
Năm xưa lén hạ độc, tiện sư tôn đi mất. Xử lý hắn đi, kẻ này nhất định là tay trong của Quỷ Linh Tông. Ngay lập tức lệnh truy nã Tiêu Hàn truyền khắp thiên hạ. Hắn trở thành con chuột cống bị mọi người xua đuổi, trốn chạy khắp nơi. Năm thứ 13, hai hiểu thiên giới sự hỗ trợ từ kịch độc do ngươi pha chế, tu sáu đã đạt tới cảnh giới trúc cơ viên mãn. Năm thứ 14, các thế lực tiên đạo phụ thuộc vào ngươi ngày càng lớn mạnh, trong đó không thiếu các tông môn lừng lẫy như Phong Linh Tông. Năm thứ 16, Thiên Huyền Đạo Cung đến xin kết minh. Minh chủ Thiên Huyền Đạo Cung chúng tôi nguyện gia nhập Kiếm Tiên Minh, trở thành một chi nhánh nhỏ, mong minh chủ thành toàn cho vi. Thiên Huyền Đạo Cung sao lại đến đây rồi? Năm đó ta quỳ trước cổng Thiên Huyền Đạo Cung 3 ngày 3 đêm, khẩn cầu được bái sư học đạo. Các người đã đuổi ta đi không thương tiếc, bây giờ sao lại cam tâm làm đàn em của ta vậy? Vừa dứt lời, mọi người thi nhau mắng chửi Thiên Huyền Đạo Cung có mắt không tròng, cũng kinh ngạc vì ngươi là một thiên tài hiếm có. Tôi còn trẻ mà đã đạt đến cảnh giới Nguyên Anh, nhiều tu sĩ cho rằng ngươi là đại năng chuyển thế. Năm thứ 18, sau khi cùng Thiên Kiếm Thần Quân thảo luận đạo pháp, kiếm đạo của ngươi lại tiến thêm một bước nữa. Sư huynh, đây là một đạo kiếm khí vạn kiếm thượng nhân, đệ xin tặng lại cho sư huynh, mong sư huynh sớm ngày đột phá bình cảnh. Năm thứ 20, Lý Hạo đột ngột xuất thế, tuổi trẻ tài cao đã đạt tới kết đan kỳ. Tuy nhiên trước sự hiện diện của vị kiếm tiên thượng cổ truyền thế là ngươi, bất kỳ thiên kiêu nào cũng đều trở nên mờ nhạt. Năm thứ 21, Quỷ Linh Tông ra tay với các thành trì phàm nhân, gây nên sự phẫn nộ cho các thế lực chính đạo. Không thể ngồi chờ chết mãi được, phải chủ động tấn công vào Quỷ Linh Tông thôi. Năm thứ 22, do ngươi và Thiên Kiếm Thần Quân dẫn đầu, nhiều thế lực lũ lượt hưởng ứng, lập thành liên quân, chuẩn bị phản công toàn diện vào Quỷ Linh Tông. Năm thứ 23, ngươi và Thiên Kiếm Thần Quân bí mật đột nhập bí cảnh Quỷ Linh Tông, nhưng lại rơi vào ổ phục kích của 4 vị hóa thần. Lúc sinh tử, người kích phát kiếm khí xử lý tên hóa thần đó. Lão Miêu cũng liều mạng ngay lập tức. Thiên Kiếm Thần Quân cũng đại triển thần oai một mình cân ba. Sau khi xử lý xong một tên hóa thần, hai tên hóa thần còn lại hoảng hốt bỏ chạy. Sau trận chiến này, Quỷ Linh Tông tổn thất nặng nề. Năm thứ 25, Quỷ Linh Tông bị đánh cho tan tác phải rút lui. Câu cụm về lại tổng đàn của chúng, dựa vào hộ sơn đại trận để khổ sở chống đỡ. Năm thứ 26, Quỷ Linh Tông mời ra một lão ma, không biết đã sống được bao nhiêu năm rồi. Năm thứ 27, vài vị đại năng hóa thần của tiên đạo ẩn thế đến vây công. Lão ma đầu lại dễ dàng xử lý bọn họ. Ngươi thừa cờ kích phát kiếm ý truyền thừa, nhưng lại không làm lão ma bị thương chút nào. Thật là bất ngờ đấy. Ngoài Vạn Kiếm Thượng Nhân ra, lại có thêm một người nữa ngưng kết được kiếm anh. Lời vừa dứt, lại một thanh cự kiếm chém về phía lão ma. Ông trời thật không công bằng mà. Nếu cho ta thêm mấy chục năm nữa, để ta khôi phục lại thời kỳ toàn thịnh, đừng nói là một kiếm này, dù là Vạn Kiếm Thượng Nhân ta cũng chẳng sợ gì. Tên ma đầu này tuy đã chạy mất, nhưng chắc chắn một ngày nào đó sẽ quay trở lại. Sau mấy chục năm bị Quỷ Linh Tông tàn phá, tu tiên giới cuối cùng cũng được tiên đạo thống trị trở lại. Năm thứ 28, Tiêu Hàn đánh lên. Phong Linh Tông sau khi đánh bại Lam Nhạn định dọn dẹp cả môn phái. Tiểu bối, người đã đánh bại thánh mẫu của tông ta rồi. Ân oán 30 năm trước đến đây là chấm dứt đi. Năm đó các người hết lần này đến lần khác hủy hôn sỉ nhục ta, bây giờ chẳng lẽ chỉ dập đầu một cái là xong sao? Sư phụ giúp con với. Tiêu Hàn bị đàn tôn giả nhập xác đã tiễn như phong đi mất. Lão tổ Phong Linh Tông bị đánh cho thảm hại. Trong cơn tuyệt vọng, Phong Linh Tông đành gửi lời cầu cứu đến ngươi. Khi ngươi đến nơi, Phong Linh Tông cũng đã tan hoang rồi, khắp tông môn lửa cháy ngút trời. Đây chẳng phải là đồ đệ ngoan phản bội sư phụ của ta sao? Thấy sáu sư sao còn chưa mau quỳ xuống? Đàn tôn giả Phong Linh Tông là đồng minh của Kiếm Tiên Minh ta. Ta nể tình ông từng có ơn truyền đạo, có thể tha cho ông một mạng, nhưng Tiêu Hàn hôm nay chắc chắn phải bay màu. Muốn lấy mạng đồ nhi của ta sao? Cũng phải xem ngươi có đủ tư cách hay không đã. Ngươi hiện giờ đã ngưng kết kiếm anh, chiến lực vô song, vừa giao thủ đã đánh bại được đan tôn giả. Đan tôn giả thấy không địch lại nổi, lập tức bỏ chạy. Để xem ngươi còn chạy được bao nhiêu lần nữa.